Phát Huy xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Phải nói rằng là khi mà cái số lượng mà cái người mà ừ, bị mắc nhiễm bệnh Covid-2 này các anh chị thì quá đông và quá nhanh. Chẳng hạn như là các anh chị sẽ nhìn thấy ở trên này các anh chị. Mỹ thì Mỹ thì đỡ mình coi xem nào. Mỹ thì đã hơn 140.000 rồi các anh chị. Hôm nay thì có tăng lên thêm 200 mấy chục ca. Rồi số người mất thì cũng tổng số lượng người mất cũng đã là gần 2.500 rồi các anh chị. Thì như vậy Ý thì 97.000 rồi, ở Spain, Tây Ban Nha thì 80.000, Đức thì 62, Pháp thì 40, Iran thì 38, UK là Anh đó các anh chị 19.000. Thì rõ ràng ở đây chúng ta còn thấy được nữa là các anh chị là ngoài cái việc thì hôm nay công chúa của Tây Ban Nha cũng đã qua đời vì căn bệnh này. Người đầu tiên trong hoàng tộc của Tây Ban Nha bị mắc căn bệnh này mà qua đời các anh chị. Rồi Thủ tướng Anh. Cho nên thật sự là không chừa ai hết, con này nó không chừa ai hết. Và một cái thông tin nữa này các anh chị, một thông tin nữa này là cái sự tồn tại của nó không phải là như chúng ta nghĩ đâu các anh chị ha. Mỗi cái vật liệu, cái chất liệu ha, ở trên cái bề mặt á, mỗi chất liệu nó sẽ có sự tồn tại khác nhau. Ví dụ như là cái trên bề mặt plastic thì nó là từ khoảng 72 giờ ha. Trên bề mặt kim loại cũng vậy các anh chị. Tùy theo bề mặt kim loại, nhưng mà ở nhiệt độ không cứ ở đây trong đang xét cái môi trường là bình thường các anh chị, không phải phơi ngồi nắng hay là ở đâu, thì nó là 72 giờ. Thì rõ ràng các anh chị thấy đó, bây giờ ở Mỹ á, hình như và châu Âu cũng vậy, là không có cái chợ xóm như ở Việt Nam. Không có mấy chợ xóm ở cứ khoảng chừng 1 cây số, 2 cây số là có một cái chợ xóm các anh chị. Họ tụ tập bất cứ ở đâu họ bán được là họ bán. Nên cái chợ xóm mà chợ tự phát á, nó không có nhiều, nó rất là nhiều, chẳng hạn như ở trước mặt nhà của ở mọi người á, ở Việt Nam á, hầu như đa số là nhìn bên trái nhìn bên phải là tiệm bán đồ tạp hóa rồi nhiều lắm các anh chị. Cho nên là nó cũng giống như chỗ các anh chị ở Mỹ, thì nó cũng giống như các mall đó các anh chị, cái nhỏ thôi. Thì bây giờ ở đây thì nếu ở Việt Nam á, thì họ không, các cái chợ xóm á, rồi các cái chợ tự phát á, thì họ dùng cái bịch ni lông các anh chị, bịch ni lông, cái bịch mà cái túi nhựa đó, Đức Anh bỏ vô đó xong họ xách đi về. Cái đó nó không có cái vụ mà có xe đẩy vì chợ xóm mà, đúng không? Cho nên là nó không có cái vụ mà có xe đẩy đi. Còn ở nước Mỹ thì bây giờ ở đâu cũng vậy các anh chị, có cái xe đẩy. Xe đẩy là để đi vào ấy đồ. Cho nên mà khi mà chúng ta mà cái khả năng cái con virus này nằm trong bộ cái bề mặt mà flat nhựa cứng mà trong mấy cái tay cầm đồ đó, hay là cái kim loại bề mặt mà các xe đẩy á, thì nó tồn tại tới gần 72 giờ. Rồi ở trên cô tông thì lại là 24 tiếng các anh chị. Vậy thì cái việc mà có khả năng, rất dễ có khả năng khi mình bị lây nhiễm, khi mà bị lây nhiễm qua vấn đề là mình tiếp xúc với con đó ha. Mình vô tình mình về, mình không có, mình đi ngoài đường mình lái xe xong. Ở Mỹ không có cái vụ mà lái xe trong đến chỗ mà cái mall á, với lại cái nhà mình á, thường rất là xa các anh chị.
đi xe hơi cũng mất khoảng 10 đến 15 phút là ít nhất các anh chị. Đó, thì nó không có ở gần nhà, thường thường là vậy. Cho nên khi mình lái xe á, mình đi á, mình cũng có thể là theo quán tính mình qua rồi cuối cùng là mình có thể là di chuyển cái con này đi qua những nhiều nơi khác và về đến nhà mình luôn. Đó, trong tay cầm rồi mình cầm cái này dính qua bên kia nữa. Thì rõ ràng không chỉ thế mà còn mình về nhà có thể mình đưa tay qua. Còn bây giờ nó có một cái nữa nghe là có những người bị mắc bệnh đó là chỉ giúp người bạn mình cởi cái áo mặc ra thôi các anh chị, giúp cái người bạn mình biết là bệnh đó, rồi giúp người bạn của mình cởi cái áo ra thôi mà cũng lây bệnh. Thì không biết cái kiểu lây kiểu gì, thật sự là giờ cũng khó đoán lắm. Nhưng mà chỉ biết được là nó tồn tại trong không khí ít nhất cũng phải 3 tiếng đồng hồ, nếu hắt hơi thì nó mới tồn tại trong đó. Bởi vì trong đó có những cái bọt li ti chấm chấm như thế này nè, có thể nó sẽ nặng, thì nhiều thì nó sẽ đau xuống liền. Còn có những gọi là tia, có chỉ cái tia nó rất là mỏng, mà trong không khí, một không khí khí khô á, nó sẽ làm cho cái đó nó sẽ có thể ở lâu trong không khí. Còn nếu mà cái áp suất á, nếu mà cái trời mà trời khô mà độ ẩm nó cao các anh chị, hơi nước nó nhiều á, nó sẽ làm cho thằng đó nó nặng và nó rơi xuống. Thì vậy thì rõ ràng là cái khả năng đi đến chợ rất là sợ các anh chị, rất là kỹ. Mà còn ở đây nữa các anh chị, có những cái hành động mà rất là tiêu cực cần lên án. Vừa rồi có một bạn trẻ thanh niên vì không biết là muốn kiểm nghiệm cái bằng chứng gì vậy đó, kiểm nghiệm cái bằng chứng gì không biết mà xách đi liếm cái lửa vô cái bồn cầu á, để kiểm nghiệm coi thử có bị nhiễm không. Rồi rốt cuộc bị nhiễm luôn. Rồi cái trào lưu mà liếm đồ các anh chị, tự nhiên một số cái thành tử nó gọi là nó biến thái, gớm thật. Nó liếm nó đi lưỡi nó liếm vô các cái đồ vật. Ví dụ có thằng nó quay nó cảnh nó liếm cả một cái vàng cái chai nước mà như cái bồn, cái chai nước tẩy sao á, là mình thấy cái bình chai nhựa, mình coi xong mình không muốn coi được luôn các anh chị. Tóm đến mức chịu không được cái đồ biến thái thiệt. Cái này cái người này á thì chưa có mắc bệnh, nhưng mà cái anh mà cái thằng mà nó liếm bồn cầu nó đã bệnh rồi. Rồi cái trào lưu đó bắt đầu cái đi liếm đồ mấy trong siêu thị mà liếm, trời ơi, cầm cái gì lên liếm. Rồi có nhiều người thật sự có những hành động mà không thể xuất hiện. Mình nghĩ rằng là ở một cái đất nước mà nó văn minh, mà nó văn minh mà lại là có cái cực kỳ thái hóa chịu không được, thì phải nói rằng là cái con cái con mà 18 cộng này nó khủng khiếp quá các anh chị. Nó làm con người đến nỗi mà sợ, đến nỗi mà mất đi cái nhân tính luôn, sợ mà mất đi nhân tính luôn. Hay là cái sự ích kỷ nó cao quá mức. Thường mình nghĩ họ không bao giờ làm vậy hết, nhưng mà vì sợ hay là trả thù của anh chị. Có nhiều người, như một người phụ nữ ở Trung Quốc đó, vì gọi là không công bằng, tại sao tôi lại bị dính đó, thế là tôi phải trả thù cho mọi người, ai cũng phải bị giống tôi mới được. Thế là đi ra phun nước bọt đầy đường các anh chị. Rồi ở Thái Lan cũng bắt một cái người Trung Quốc, một phụ nữ Trung Quốc đi khạc nhổ tùm lum hết đó, để cho thấy rằng là có cái gì đó họ cảm thấy giống như là gì ta, sự trả thù cho cái sự không công bằng. Họ cảm thấy bức bối quá, họ cảm thấy tại sao họ bị như vậy. Thì ra là nó khủng khiếp như vậy. Thì có những cái hành động đó mà bây giờ khiến những người dân ở Mỹ các anh chị không dám đi ra ngoài đường đó, chứ không phải thật sự không dám ra ngoài đường, mà nhất đi đến chỗ đông, rồi đi siêu thị nữa. Bây giờ thật sự như vừa rồi thấy trên báo đài ở chợ Costco ở Mỹ các anh chị,
cái tiểu bang mà được cái chợ đó là được đình nổi đám nhất ở trên mạng á, thì bây giờ giấy nó đầy ra, công an đến đứng đó đó, cảnh sát đến đứng để bảo vệ đó, cái đống đó đó các anh chị đó coi. Thì giờ rốt cuộc nó tràn trề đồ ra đó, nhưng mà thực sự bây giờ bảo đến mua cũng hơi khó, căng căng thật sự. Ngại quá. Vì theo mình đó anh chị, để mà an toàn thì bây giờ một số ông bác sĩ ông mới hướng dẫn như thế này nè. Đường nào cũng phải mua thôi các anh chị, đường nào cũng phải mua hết. Nhưng thứ nhất á, là khi các anh chị đẩy xe hàng ra ha, thì xịt cái tay của mình trước khi mà mình bám vô cái cửa. Các anh chị bám vô cái cửa đó, bám vô cái cửa để cầm đỡ, hạn chế là di chuyển từ lỡ mình bóc đồ qua bên cái cửa là cái thứ nhất. Không thì thôi xịt trên cái tay cầm luôn các anh chị, xịt trên bề mặt đã gọi là tẩy trùng đó, thì mình cầm lên đó ha. Rồi khi mà mua xong rồi nha các anh chị, mua xong rồi nha, đi về thì nên cái bộ đồ mình mặc á, thì bỏ vô máy giặt liền ha. Rồi cái đồ mà các anh chị mua mà nó không hư á, chẳng hạn như liên quan tới những cái thùng cái ấy mà nó cần thiết, thì làm ơn bỏ ra bên ngoài gara của các anh chị khoảng 3 ngày là tuyệt vời nhất. Rồi mình mới cho nó sử dụng là chắc ăn. Cũng như các cái thùng giấy mà các anh chị muốn tái sử dụng, là muốn gì đó, thì cũng nên đỡ ra bên ngoài ha, 1 ngày. Thì Costong nó chỉ có thể tồn tại trong vòng có 24 tiếng thôi, thì để ra 1 ngày. Thật ra những cái mà anh còn quá gì hơn nữa là các cái thực phẩm mà thức ăn các anh chị, chẳng hạn như rau củ thì chắc phải làm lên qua một cái dạng không biết làm sao ta, dung dịch nha. Có chơi cái kiểu mà có nhiều có cô kỳ duyên thì chơi cái trò cái gì, chơi lấy trái cây đi rửa nước rửa chén anh chị, cái vỏ bên ngoài rửa ra chắc ăn, xong rồi mình gọt bỏ cái vỏ đó mình ăn, thì cũng là một cách hay đó. Thì rõ ràng là những cách đó nó thật sự mình nghe thật là nực cười các anh chị, nhưng mà nó là những cái phương pháp mà mọi người bây giờ cho rằng nó là có thể khá hữu dụng và an toàn cho cái người dùng. Đó là sự bảo vệ của mình các anh chị. Vậy thì thôi, đường nào đi chợ thì cũng vậy thôi, lo lắng thì có được ích gì đâu. Giờ quan trọng là phải đối ứng đói nè, chống được đói nè, hạn chế đi ra ngoài đường đó. Cho nên là cái việc nếu mà mua hàng ship về nhà thì được á, thì tốt. Còn nếu mà không ship được á, thì nên mà mình nghĩ là nên đi chợ chứ đừng mua hàng mà ship về. Bây giờ đó sẽ tạo ra một cái sự đầu cơ các anh chị, tạo ra sự đầu cơ cho những cái kẻ mà nó tích trữ hàng. Thì rồi cũng đã có những người đó tích trữ hàng xong đầu cơ bán trên Amazon đó các anh chị, nó cực kỳ nguy hiểm. Vậy cho nên là chúng ta nên nói chung là vận dụng các cái cách để chúng ta hiểu biết về nó và dùng nó để chúng ta có những cách để đối ứng với nó, còn hơn là chúng ta phải sợ. Chúng ta hành động, nhưng mà hành động đúng phương pháp thì nó sẽ rất tuyệt vời hơn là chúng ta hoang mang. Bởi mình có một người bác sĩ quen biết, mình cũng biết cái cô này, nhưng mà điều mà quan trọng nhất mà cô này gửi đến cho cộng đồng,
cho mọi người, đó là tinh thần lạc quan, tin vào cái đấng toàn năng của mình đó, và luôn luôn đừng để mình bị stress các anh chị, đừng để lo lắng sự bị stress. Và đương nhiên bị stress là chắc chắn luôn các anh chị, chắc chắn luôn. Không, đời kháng nó không có thì giờ anh chị có kiểu gì cũng là khó lắm ha. Còn lý do vì sao thì Phát Hương đã chia sẻ trong những video trước rồi. Bây giờ nếu anh chị muốn xem lý do vì sao mà lá chắn của mình là một điều quan trọng nhất mà mình có thể làm. Xin cảm ơn các anh chị đã theo dõi buổi chia sẻ hôm nay, và hẹn các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Phát Hương trên kênh Hello Sài Gòn. Xin chào.